30 năm nhìn lại qua mắt những nhân chứng. Trong suốt thời gian qua, chúng tôi đã đem đến cho quý vị khán thính giả những nhân chứng đã mắt thấy, tai nghe về cuộc chiến Việt Nam 30 năm qua, cũng như là những hình ảnh tang thương trên đường vượt biển tìm tự do mà những người đã phải trả bằng chính, bằng xương, bằng máu, bằng nước mắt, bằng cái chết của mình để được đến được bến bờ tự do. Những thế hệ về sau, thưa quý vị khán thính giả, là những người đã thành công tại hải ngoại. Và ngày hôm nay, thưa quý vị, chúng tôi mời quý vị cùng theo dõi một buổi nói chuyện mà chúng tôi nghĩ rằng sẽ thú vị hơn và sẽ thoải mái hơn đôi chút. Vì chúng ta sẽ không nói đến những đau thương mà người Việt Nam đã trải qua, mà nói đến những thành quả của những thế hệ kế tiếp. Hôm nay trong phòng thu âm của chúng tôi, thưa quý vị, một thanh niên Việt Nam đã góp mặt trong cuộc chiến tại Iraq, cuộc chiến Trung Đông mà rất nhiều người chúng ta đã biết tới trong thời gian vừa qua. Anh hiện đang là một binh sĩ phục vụ trong quân đội Hoa Kỳ và đang có mặt tại đây để cùng trò chuyện cùng với quý vị khán thính giả của đài SBTN. Chúng tôi xin trân trọng giới thiệu đến quý vị anh Phan Kế Đạt và mời quý vị cùng theo dõi buổi nói chuyện ngày hôm nay của chúng tôi. Chúng tôi cũng xin được phép mượn nơi này để xin lỗi quý vị khán thính giả là chúng tôi sẽ nói chuyện bằng cả hai thứ tiếng Anh và Việt. Chúng tôi sẽ cố gắng thông dịch qua tiếng Việt càng nhiều càng tốt để cho quý vị khán thính giả có thể theo dõi. Tuy nhiên vì thời giờ có hạn, có thể chúng tôi sẽ phải bị giới hạn trong việc này. Xin được phép cáo lỗi trước cùng với quý vị khán thính giả của đài. Chào Phan Kế Đạt và mời Đạt một lời với quý vị khán thính giả của đài SBTN. Hi, how's everyone doing? Đạt có thể cho mọi người biết là Đạt qua Mỹ từ hồi nào, gia đình Đạt ở đâu, có bao nhiêu người, bao nhiêu anh em? I have one younger sister and one younger brother. Younger sister's named Lisa and brother is Kevin. Và Đạt qua Mỹ từ năm nào? I came over the United States in 1982. Và quý vị chắc là quý vị cũng đồng ý với chúng tôi là bây giờ là tiếng Việt trở thành ngôn ngữ quốc tế, nói tiếng Việt nhưng mà trả lời tiếng Mỹ nhanh như chớp. Thì quý vị, chàng qua Mỹ năm 1982 lúc mà còn rất là nhỏ và bây giờ thì có hai người em. Đạt lúc đó thì theo gia đình sang Mỹ là đi tị nạn, đi bằng thuyền, boat people hay là đi bằng cách nào? I'm sorry. I don't How did you come to the States? Was it by boat or by any means or what? Well, I was born in Malaysia. Oh. And I came with my mom from Malaysia by plane. Và khi mà Đạt từ Malaysia qua Mỹ là đến Los Angeles, thành phố nào? I went to San Francisco first and I stayed there until I was 5. Cho đến 5 tuổi. Yes. Rồi sau đó thì về Los Angeles. Los Angeles. Và đi học ở Los Angeles. Yes. High school? What high school? Gabrielino High School. Wow, như vậy thì tốt nghiệp high school. Yes. Xong rồi quyết định đi lính. Yes, I started working after high school for about a year and a half. And then I joined the military in January 2002. Why? Why did you join the military? Because I felt that I need to give back to my country for all the things that our country has done for my family. Trong nhà em, bố em hay là anh chị hoặc là chú hay là có ai đã join military trước em chưa? No, I'm the first one. Và như vậy thì bạn bè hối thúc em để ghi danh đi lính hay là is it your friend or is it anybody else influence you into joining the army? No, none of my friends are in the military. They actually were against it. Because after 9/11 they were afraid for me and they didn't think I should have went. But I made the decision on my own and I stuck with it. Và khi mà em quyết định như vậy thì bố mẹ có phản đối hay không? Is your mom, your dad against it at all? My dad was very supportive. My mom, you know how she is. She's scared for me. She didn't really want me to go, but now she sees that I'm a better person for it. Oh yeah, I think so. Thưa quý vị, em vừa kể cho mọi người nghe là khi chúng tôi hỏi thì em nói rằng là bố mẹ em thì bố thì rất là ủng hộ nhưng mà mẹ thì lúc đầu cũng hơi lo lắng, nhưng bây giờ thì mẹ đã cảm thấy là thoải mái hơn sau khi đã thấy em thay đổi rất là nhiều và có những cái tiến triển tốt hơn trong tương lai. Okay, so tell me about when you first joined the army. What was you thinking at that time? Were you thinking that you're gonna be a hero? You're gonna be a person that would come out to combat in Iraq, or you know that you're gonna be in Iraq or what? I knew eventually I would be deployed overseas somewhere. And at first I was a little afraid because I didn't know what would happen. I was afraid of the unknown. And afterwards we got used to it. I did a lot of training and I got comfortable with my job as a medic. And I was satisfied enough to where if I would deploy somewhere to Iraq, then I would be able to do my job. So after a while I was comfortable with it. Em chỉ biết rằng là em đã được huấn luyện và sau đó thì em trở nên rất là thoải mái với công việc của em làm. Lúc đầu thì em có phần hơi sợ hãi,
Nhưng mà khi mà em được huấn luyện để trở thành medic, tức là một nhân viên cứu trợ y tế ở chiến trường, thì em đã rất là thoải mái và em biết rằng là một ngày nào đó thì em sẽ được đưa ra chiến trường, thưa quý vị. So when was your first time in Iraq, and tell me about your feelings when you're stepping into the desert sand? I arrived in Iraq in March 2004, and I spent a year over there. The first take of Iraq was it was different, but I think a lot more soldiers were more afraid than I was because they have never been to a third world country. The first time we drove into Iraq, I looked around at the houses and the land around there, and I was like, wow, it kind of looks like Vietnam. So I wasn't too afraid because I've been to Vietnam before. So I mean, I'm used to the surroundings, so I wasn't too afraid. Em kể là vào tháng 3 năm 2004, thưa quý vị, em đặt chân đến Iraq lần đầu tiên. Đối với những người bạn của em thì họ còn hơi xa lạ, tại vì họ chưa bao giờ rời khỏi nước Mỹ, bước đến một cái quốc gia thứ ba. Nhưng đối với em thì em đã về Việt Nam, và vì thế nên đối với em, nhìn thấy những cái hình ảnh ở Iraq thì em cảm thấy là rất là quen thuộc, và em không có cảm thấy sợ hãi gì nhiều trong cái việc đó. I didn't ask about your position. What is your position right now in the army? My rank is sergeant, and I'm a medic, combat medic. It means I go out with the soldiers who do the fighting. Someone gets hurt, either military, civilian, I treat them. I take care of them and I evacuate them back to get further treatment. Công việc của em, chúng tôi hỏi thì em cho biết là hiện giờ thì em đang là nhân viên cứu tế ở ngoài chiến trường. Em sẽ giúp cho tất cả những binh sĩ cũng như ngay cả những thường dân, những người nào bị thương thì em có nhiệm vụ là sẽ phải đưa họ về căn cứ để chữa trị, và cái này không phải là chỉ giới hạn trong các binh sĩ mà thôi. So how's life in Iraq? Everybody's been wondering when you were deployed to Iraq, and were you in Baghdad? Were you in another city? Tell us about it. I was east of Baghdad, closer to Sadr City, and the area around there, it was rough. Most of the time we stayed in our camp. But is it a big camp? Is it a? It was a pretty big camp, one of the nicer ones. Câu hỏi của chúng tôi là em đã ở Iraq như thế nào? Em cho biết rằng là khi em đến thì ở một cái thành phố cách xa Baghdad, và sau đó thì được đưa vào trong một cái trại. Was it secure? Is it safe in there? It was very secure. We had a perimeter, a wall all around the whole camp, and we had guards posted along the wall. And we had checkpoints throughout, gates to come in to the camp. So it was very biết secure. là vấn đề an ninh được tăng cường rất là nhiều chung quanh cái khu vực này. You get to go out at all, or do you have to just stay in the camp all the time? Well, it wasn't our leisure to go out and just walk around. I mean, if we had something to do, then we would leave the camp and conduct our operations outside the camp. But when we're not, we stay inside the camp. Tell me about your first experience as a medic outside of that camp and really in action. My first experience was out in Sadr City. We had some insurgents come in, and we wounded them, and I had to treat them. It was kind of shocking for me because it was right there. I got to do my job. It was your first time too. Câu hỏi của chúng tôi được hỏi là cái lần đầu tiên khi em đụng trận thì em có cảm tưởng như thế nào? Em chưa biết là chuyện xảy ra ở thành phố Sadr City, và khi đó thì bọn phiến quân tấn công vào và phía bên lính Hoa Kỳ đã nổ súng bắn trả, vì thế nên họ đã bị thương. Sau đó thì em đã phải chữa trị họ. Were you scared at that time? First time you see blood right in front of your face and you see people dying? Actually, it wasn't fear that took me. It was my duty, my obligation took over. I had to take care of these guys, and that took over. There was no time to be scared. I just had to treat and evacuate them. So, and I had to delegate for others to help. I couldn't let people stand around. So I had to delegate for them to, watch the perimeter, to help out, help me put bandages on.